Lời hứa nhất, Kinh Thánh nền tảng, Thi Thiên chương 23 câu 1. Đức Giê-hô-va là cống trong giữa tôi sẽ chẳng thiếu thốn gì. Lời cầu nguyện. Lạy Cha yêu thương, con cảm tạ Ngài vì Ngài chính là đấng chân giữ con. Con nhìn lại đời sống mình, thấy biết bao là thiếu thốn, áp lực tài chính và những giới hạn đã khiến con ngã lòng. Nhưng hôm nay, con nương dựa lời hứa của Ngài, con sẽ chẳng thiếu thốn gì. Xin Chúa giải cứu con khỏi mọi tâm lý sợ hãi và áp lực nợ nần. Xin Thánh Linh đổi mới tư duy của con để không còn bị trói buộc bởi sự lo về vật chất, nhưng biết tin cậy Ngài trong mọi hoàn cảnh. Xin dạy con bước đi trong sự quản trị khôn ngoan, xin năng và chân tính để kinh nghiệm sự chu cấp dư dật và chỉ Ngài có thể ban cho. Con khước từ mọi nan đề, giới hạn và sự ràng buộc, thất bại trong danh Chúa Giêsu. Lời công bố đức tin. Nhân danh Chúa Giêsu tôi công bố, tôi không thiếu thốn, tôi không bị giới hạn, nhưng được sống trong sự chu cấp dư dật của Đức Giê-hô-va.